chia tay, dù lúc tôi đang yêu anh đắm say. Và thế rồi anh mất tâm hơi, và dắt tôi nơi này lòng cháy vơi. Hết hôm nay anh nhắn cho tôi, và nói anh đang thương mong nhớ tôi. Thế quái nào anh không để tôi yên, trái tim tôi nào phải không? Quay về thăm, trời ơi thương anh quá anh ơi, tôi mong anh mãi. Còn chúng ta đoạn đường về nhà hoa tu liễu, dòng người vội vàng bước nhanh qua ngỡ con đấy sao chẳng thấy. Anh hỏi em câu này nha. Dạ. Nếu mà xã hội cho phép phụ nữ được lấy nhiều chồng thì em sẽ lấy bao nhiêu người? Cỡ 2-3 người gì đó. 2-3 người gì đó. Cỡ đó là được rồi. Và em nghĩ là nhiều quá cũng không tốt. Em cao mấy đấy? Em cao 1m49. Vô lơ, em là chim bị cụt à? Thế anh cao mét bao nhiêu? Anh á, anh cao 1m78 cơ. Thế anh là khủng long à? Thế có yêu khủng long không? Thế có yêu cánh cụt không? Có. Em cũng có. Dâu thơm sông xa tìm nàng, một tình yêu siêu khủng long. Cái việc đó nói to thế, cái việc mà nói to thế, cái việc mà nói to thế à, nói bé tôi đừng nói to để sợ chết rồi. Mình đã nói chia tay người ta mất rồi, người đồng ý ngay khi em cất lời, vậy là anh đã hết yêu em lâu lắm rồi. Vậy là chấm hết rồi đúng không, vậy là tất cả đổ xuống sông. Em ơi em kéo sao khoan hoài vậy anh? Kéo váy lên thì em chẳng ăn thấy bằng ba, xích lại gần đây một thân một nha, áo anh trắng là em nhìn không ra, bước nhẹ lên cậu. Yêu ai thì không phải khóc á. Em nói thật nhá, yêu em này, tim này, yêu không? Vì bán yêu lên gấp mấy lần, mày nghĩ tao đần.
Dạ thế thôi anh con tặng cụ luôn. Giơ tay lên nào. Em không là nàng thơ. Anh có đang đói không? Đói. Nếu anh đói thì anh ăn em đi. Để anh viết lên câu ca và dốc nói trên đường. Nhà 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 nhàng cơn gió đông đưa kẽ mặt chim vào. Cuộc về đêm anh ở đâu, bên cạnh em ít phút được không? Người ta đã cùng ai, chẳng yêu thương riêng em nữa rồi. Tự dưng tay buồn lấy, khi tưởng em vẫn đang yêu đắm say. Thế... Chuyện gì? Anh quay lại với em được không? Sổ. Nhưng mà... Không nói nhiều. Sổ. Sổ ông cố nội mày. Anh như con gáo, em như một cành nho xanh. Khi em còn trẻ và... Giờ yêu kéo không thể không làm em quay trở lại. Khi em chẳng còn như ngày xưa anh, anh mong em đi em sẽ được khát vọng, giống như em đã từng đêm ước mơ. Rồi cũng sẽ có lúc em sợ mai này anh sẽ không còn thương em, sẽ không còn ôm và hôn em mỗi ngày. Em chỉ muốn rằng em mãi luôn là em bé và anh sẽ luôn. Biết yêu làm chi để em biết buồn bã. Giờ đã biết ân tình như thế thì không trách không hận không.